set app PHP ở kia chắc là mấy set app PHP bán dương thử install cái chẳng tìm mũi dương thử install web server lấy những phong thư ca bộ sai cho tụi người web server web server chụp phút bộ phone dương đại basis tụi bố ngọt đơn hàm server ấy kìa chắc là web server nó cứ chỉ server chẳng đảm bay ran file PHP bán dương thử set app server đại gạt ha local server cho tụi nông sân bao nhiêu chẳng là một head server mini client chứ một head server mình đôi chỉ WAM server, XAM, Apache Apache này bao giờ nạp tập của head Linux dùng mình thôi nè chẳng là nhóm recommend là dương install XAM với XAM bây giờ mình phim nghĩ xưa hoặc cùng bạn ấy được WAM server về config ấy thì mình thịt của bạn tích chẳng dương ai cho là mà xong thì dương toàn mày install dương ai cho website mỗi một file hippo hay dương download install xem được ok máu ok dương chân dương download hay install xem đi máu đại vì chỉ một page web server nè copy install dương vậy luôn tới được page đại dương install xem nó hói web server nó hói cứ will install php hay đường database đã ra cho dương một nó phải dùng store xem nè chẳng vì include tập on nâng hai oi thì package vì include web server mà share php nâng cứ vì install nâng hai oi chẳng dương bài install async đi chẳng chưa tập bổ nâng cho ngay của dương nâng ta download hay install web server xem nâng tập off nâng